từng chạm trán nhau tại vòng bảng Champions League. Đối với American, PSG là đối thủ mạnh, nhưng Dortmund đủ khả năng vượt qua vòng bán kết. Equipe đã nói rằng: "Xin chào Emme, anh nhận định thế nào về PSG? Tôi luôn yêu thích câu lạc bộ này. Khi còn nhỏ, tôi rất hâm mộ Ronaldinho trong màu áo của PSG. Họ là một đội bóng lớn. Trong 10 năm qua, Paris đã vươn tầm và có những tham vọng khổng lồ. Họ luôn biết cách chiêu mộ những ngôi sao lớn. Mùa này, PSG cũng có một đội ngũ tuyệt vời. Việc họ vào tới bán kết 3 lần trong 5 mùa gần đây không phải điều ngẫu nhiên." Vậy anh có ngạc nhiên khi PSG thắng giòn giã trên sân của Barca 4-1 sau màn trình diễn thất vọng ở trận tứ kết lượt đi 3-2 không? Thành thật mà nói, tôi không nghĩ PSG sẽ vượt qua tứ kết sau khi để thua trên sân nhà. Tất nhiên, việc Ronald Araujo lãnh thẻ đỏ đã tạo lên bước ngoặt của trận đấu, song không phải ai cũng thắng được Barca. Với chiến thắng ngoạn mục này, PSG đã phát đi một thông điệp mạnh mẽ. Ở vòng bảng mùa này, Dortmund chỉ giành được 1 điểm trong 2 trận đấu với PSG. Anh có lạc quan về cơ hội của Dortmund tại bán kết? Tôi có niềm tin chắc chắn, bởi vì chúng ta đã tốt hơn và cân bằng hơn rất nhiều so với 6 tháng trước. Tại công viên các hoàng tử, chúng tôi không đạt phong độ tốt. Đó là một trong những màn trình diễn tệ nhất của Dortmund ở mùa này. Còn lại, Sinua Iduna Park, chúng tôi đã chơi tốt và xứng đáng có được 3 điểm. Bây giờ là lúc để giành chiến thắng, đặc biệt là khi chúng tôi muốn đến Wembley bằng mọi giá. Với sự ủng hộ và bầu không khí tuyệt vời này, chúng tôi có thể đánh bại bất kỳ đối thủ nào. Có một nguồn năng lượng kỳ diệu truyền tới chúng tôi. Hầu hết các đối thủ đều bị ấn tượng bởi bầu không khí này. Một số đội còn cảm thấy sợ và bị khớp. Bức tường vàng của Dortmund còn mạnh hơn cả cầu thủ thứ 12. Sự ủng hộ nồng nhiệt của cổ động viên mang lại cho chúng tôi lòng can đảm và sự tự tin to lớn. Các đối thủ không dễ chơi bóng trong bầu không khí này. PSG rất khó thua trên sân nhà ở Champions League. Các anh có bị áp lực phải giành một kết quả thật tốt trong trận lượt đi trên sân nhà. Tất nhiên, chúng tôi sẽ phải thắng trận lượt đi để tới Paris với sự tự tin cao nhất, để tới được trận chung kết ở Wembley. Dù sao, chúng tôi cũng phải thắng ít nhất một trong 2 trận. Anh có nghĩ PSG đánh giá thấp Dortmund? Thành thật mà nói, tôi không hề nghĩ có chuyện đó. Chúng tôi không phải ngẫu nhiên lọt vào vòng 4 đội mạnh nhất châu Âu ở Champions League. Chúng tôi chơi rất tốt. Chúng ta đã hạ gục Atletico với 4 bàn thắng ở tứ kết lượt về và dẫn đầu vòng bảng phức tạp nhất ở vòng bảng. Cho dù không ai nghĩ đến tiến xa tới vậy, trong những tháng gần đây, chúng tôi đã tiến bộ rõ rệt. Chúng tôi đã sẵn sàng thi đấu PSG. Trong quá khứ, có phải anh đã nhiều lần thân mật với PSG? Thực sự đã có 2 lần người đại diện của tôi đàm phán với PSG. Tôi từng tới rất gần PSG